Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của Sang. Hôm nay chúng ta sẽ khám phá những nơi có thời tiết khắc nghiệt nhất trên trái đất, từ cái nóng cháy ra ở thung lũng Chet đến cái lạnh cặt da ở Oymyakon. Bạn nghĩ mình có thể chịu nổi nhiệt độ hơn 50 độ C hoặc dưới âm 80 độ C không? Hãy tưởng tượng cuộc sống ở những nơi này sẽ ra sao. Trong danh sách hôm nay, mình sẽ đưa các bạn đến với 10 địa điểm đặc biệt, nơi mà thời tiết vượt xa sức chịu đựng của con người bình thường. Cùng Sang bắt đầu hành trình, khám phá những bí ẩn của trái đất mà không phải ai cũng dám trải nghiệm. Khi nhắc đến nơi nóng nhất thế giới, nhiều người sẽ nghĩ ngay đến sa mạc Sahara rộng lớn, nơi những dun cát vàng trải dài bất tận dưới ánh mặt trời chói chang. Tuy nhiên, sự thật lại khiến không ít người bất ngờ. Danh hiệu vùng đất nóng nhất hành tinh thực ra lại thuộc về Death Valley, thung lũng Chet ở nước Mỹ, một nơi mà cái nóng và sự khắc nghiệt đã trở thành huyền thoại. Nằm ở phía đông tiểu bang California, sát biên giới Nevada, Death Valley nổi tiếng không chỉ bởi cái tên rùng rợn mà còn bởi điều kiện sống cực kỳ khắc nghiệt. Đây là một trong những nơi thấp nhất, khô nhất và nóng nhất trên trái đất. Vào ngày 10 tháng 7 năm 1913, nhiệt độ tại Furnace Creek, Death Valley đã đạt tới 56,7 độ C, mức nhiệt cao nhất từng được ghi nhận trên bề mặt trái đất. Đến nay con số này vẫn là kỷ lục thế giới, khiến bất cứ ai nghe đến cũng phải rùng mình. Dưới cái nắng như thiêu đốt ấy, nước bốc hơi nhanh đến mức chỉ cần đổ ra mặt đất là lập tức biến mất. Không khí khô hạnh khiến mọi giọt mồ hôi cũng bay hơi ngay tức thì, để lại cảm giác khô rát trên da. Cây cối ở đây gần như không thể sinh trưởng, chỉ có những loài thực vật đặc biệt như cây bụi creosote hay xương rồng mới có thể tồn tại nhờ khả năng chịu hạn phi thường. Với điều kiện khắc nghiệt như vậy, mọi hoạt động ngoài trời đều trở nên nguy hiểm, đặc biệt là vào giữa trưa khi nhiệt độ lên tới đỉnh điểm. Chỉ cần vài phút không che chắn kỹ, bạn có thể bị say nắng hoặc thậm chí là sốc nhiệt. Người dân địa phương và du khách đều phải điều chỉnh thói quen sinh hoạt, chỉ dám ra ngoài vào sáng sớm hoặc chiều muộn khi mặt trời đã dịu bớt. Ban ngày, các con đường gần như vắng bóng người, nhường chỗ cho sự tĩnh lặng của sa mạc. Động vật hoang dã ở Death Valley cũng phát triển những cơ chế sinh tồn đặc biệt. Chó sói, đồng cỏ, thần lan, rắn và các loài gầm nhắm đều hoạt động chủ yếu về đêm hoặc tìm bóng râm để tránh cái nóng ban ngày. Chúng có khả năng tiết kiệm nước tối đa và thích nghi với môi trường khô hạn. Sự kết hợp của đất đai khô cằn, gió mạnh thường xuyên và độ ấm cực thấp khiến Death Valley trở thành một trong những môi trường khắc nghiệt nhất thế giới. Những cơn gió nóng thổi qua sa mạc có thể làm nhiệt độ tăng vọt, cuốn theo bụi cát và làm mọi thứ càng thêm khô hạn. Dù vậy, mỗi năm vẫn có hàng trăm nghìn du khách đổ về đây để thử thách bản thân với cái nóng nướng chín người, chụp ảnh bên những tấm biển nhiệt độ kỷ lục và cảm nhận sự khắc nghiệt của thiên nhiên. Tuy nhiên, không phải ai cũng chịu nổi quá lâu. Nhiều người phải tìm bóng râm hoặc rời đi sớm vì không thể chống chọi với cái nóng khủng khiếp này. Các biển cảnh báo về nguy cơ sốc nhiệt, mặt nước được đặt khắp nơi để nhắc nhở du khách luôn cẩn trọng. Lịch sử Death Valley gắn liền với những chuyến đi tìm vàng đầy mạo hiểm vào thế kỷ 19. Các đoàn thám hiểm từng vượt qua sa mạc này với hy vọng đời đời, nhưng không ít người đã bỏ mạng vì thiếu nước, lạc đường hoặc kiệt sức dưới cái nắng thiêu đốt. Những dấu tích còn lại như xe đẩy quàng, các trạm dừng chân cũ kỹ và dòng sông khô cạn là minh chứng cho sự khắc nghiệt và hiểm nguy mà những người tiên phong từng đối mặt. Ngày nay, Death Valley đã trở thành điểm đến hấp dẫn cho những ai yêu thích khám phá thiên nhiên hoang dã, nhiếp ảnh và trải nghiệm cảm giác sống sót giữa vùng đất khắc nghiệt nhất nước Mỹ. Hàng triệu du khách mỗi năm đến đây để chiêm ngưỡng cảnh quan độc đáo, từ những cánh đồng muối trắng xóa đến các hẻm núi đá màu sắc rực rỡ. Đặc biệt, vào những năm hiếm hoi có mưa, cả thung lũng lại bừng sáng với hàng triệu bông hoa dài nở rộ, tạo nên hiện tượng Super Bloom hiếm gặp. Xin tưởng này thu hút đông đảo du khách và nhiếp ảnh gia từ khắp nơi trên thế giới. Nếu bạn nghĩ mình chịu nóng giỏi, hãy thử đặt chân đến Death Valley, nơi mà mỗi bước đi đều là một thử thách với sức chịu đựng của con người. Đây thực sự là vùng đất của những kỷ lục, của sự khắc nghiệt và cũng là nơi thiên nhiên phô diễn sức mạnh mãnh liệt nhất của mình. Chúng ta chuyển từ cái nóng khủng khiếp đến cái lạnh thấu xương ở Oymyakon, Nga, nơi lạnh nhạt có người sinh sống trên trái đất. Nhiệt độ từng xuống tới âm 67,7 độ C vào năm 1933, nghe thôi đã đủ rùng mình. Oymyakon nằm ở vùng Siberia xa xôi, mùa đông kéo dài hơn nửa năm, mặt trời chỉ le lói vài giờ mỗi ngày. Nước sôi đỏ ra ngoài cũng lập tức đóng băng chỉ trong tích tắc. Người dân phải xây nhà kiên cố, đốt lửa suốt ngày đêm, mặc nhiều lớp quần áo cực dày để chống lạnh. Xe cộ phải nổ máy liên tục, nếu không động cơ sẽ đông cứng. Thực phẩm chủ yếu là thịt và cá đông lạnh, rau củ cực kỳ hiếm. Trẻ em vẫn đi học trong điều kiện nhiệt độ xuống dưới âm 40 độ C, với họ, đó là chuyện bình thường. Oymyakon còn nổi tiếng với những đêm dài lạnh giá, bầu trời trong vắt, ánh cực quang lung linh, một vẻ đẹp kỳ lạ giữa nơi cực lạnh. Bạn nghĩ mình có thể sống sót ở nơi lạnh đến mức hơi thở cung đông cũng không?
Tiếp theo chúng ta sẽ cùng khám phá Dalol, Ethiopia, một trong những nơi khắc nghiệt và kỳ lạ nhất trên hành tinh, được mệnh danh là địa ngục trần gian bởi vẻ đẹp siêu thực nhưng cũng đầy hiểm nguy của nó. Nơi đây nổi tiếng với khí hậu cực kỳ nóng bức, khô hạn và địa hình độc đáo, khiến bất kỳ ai đặt chân đến cũng phải kinh ngạc trước sự khắc nghiệt của thiên nhiên. Dalol nằm sâu trong tam giác Afar, một vùng trung địa chất đặc biệt thuộc khu vực núi lửa hoạt động mạnh nhất châu Phi, nơi các mảng kiến tạo liên tục dịch chuyển và tạo ra những hiện tượng tự nhiên kỳ thú. Đây là nơi có nhiệt độ trung bình năm cao nhất thế giới, luôn duy trì trên 34 độ C, thậm chí vào mùa hè, nhiệt độ có thể tăng vọt lên hơn 45 độ C, khiến Dalol trở thành một trong những nơi nóng nhất mà con người từng ghi nhận. Cái nóng ở đây không chỉ đơn thuần là cảm giác oi bức, mà còn là thử thách thực sự đối với sức chịu đựng của con người và mọi sinh vật sống. Dalol nổi bật với các suối nước nóng chứa axit sulfuric, nơi nước sôi lên cùng với khí độc, tạo nên những hồ nước sui bọt và bọc khói trắng xóa, khiến cảnh quan nơi đây vừa đẹp mắt vừa nguy hiểm. Ngoài ra, những hồ muối màu xanh ngọc bích lấp lánh dưới ánh mặt trời, tạo nên một khung cảnh huyền ảo như đến từ hành tinh khác. Các mạch nước phun trào liên tục, hòa quyện các khoáng chất tạo thành những mảng màu vàng, cam, xanh lá cực kỳ ấn tượng, khiến Dalol trở thành một trong những nơi có cảnh quan tự nhiên rực rỡ nhất thế giới. Tuy nhiên, khí hậu nóng bức, không khí đặc quánh mùi lưu huỳnh và các khí độc hại khiến môi trường ở đây trở nên cực kỳ khắc nghiệt, không phù hợp cho sự sống phát triển. Các hồ axit với độ pH cực thấp, cùng với nhiệt độ cao và lượng muối dày đặc, tạo nên một môi trường mà hầu như không có loài sinh vật nào có thể tồn tại lâu dài. Dù vậy, người dân bản địa Afar vẫn từng sinh sống và khai thác muối ở đây từ hàng trăm năm trước, bất chấp mọi hiểm nguy rình rập. Họ phải đối mặt với điều kiện làm việc cực kỳ khắc nghiệt, từ cái nóng cháy ra, không khí độc hại cho đến nguy cơ bị bỏng axit bất cứ lúc nào. Để vận chuyển muối ra khỏi vùng đất chết này, người Afar sử dụng những đoàn lạc đà bền bỉ, vượt qua sa mạc mênh mông dưới cái nắng như thiêu đốt. Những bao muối được chặt lên lưng lạc đà, rồi đưa đến các vùng khác để trao đổi, buôn bán, góp phần duy trì cuộc sống của cộng đồng nơi đây. Cuộc sống của họ gắn liền với thử thách, sự kiên cường và sức chịu đựng đáng kinh ngạc, là minh chứng cho ý chí sinh tồn mạnh mẽ của con người trước thiên nhiên khắc nghiệt. Không chỉ hấp dẫn các nhà thám hiểm, Dalol còn là điểm đến lý tưởng cho các nhà khoa học nghiên cứu về địa chất, khí hậu cực đoan và sự sống ngoài trái đất, bởi điều kiện ở đây rất giống với môi trường trên sao Hoa. Nếu bạn là người yêu thích mạo hiểm, đam mê khám phá những vùng đất lạ, Dalol chắc chắn sẽ là điểm đến không thể bỏ qua, nơi bạn có thể tận mắt chứng kiến sức mạnh và vẻ đẹp kỳ diệu của thiên nhiên. Dalol, địa ngục trần gian giữa lòng châu Phi, là nơi hội tụ của những điều kỳ diệu, thử thách và cảm hứng bất tận cho những ai dám đối mặt với giới hạn của chính mình. Hãy cùng sang đến với một nơi đặc biệt khác, Vịnh Mawsynram ở Ấn Độ, nơi được mệnh danh là vùng đất của mưa. Lượng mưa trung bình hàng năm ở đây lên đến 11.871 mm, cao nhất thế giới. Biển nơi này thành một ốc đảo xanh tươi quanh năm. Vào mùa mưa, trời mưa như trút nước, có những ngày không ngớt từ sáng đến tối. Người dân phải che chắn mái nhà bằng lớp cổ dày, thậm chí dùng lá chuối, trẻ để trồng nước giọt. Đường xá ngập lụt, việc đi lại trở nên vô cùng khó khăn, nhưng bù lại, Mawsynram sở hữu cảnh quan thiên nhiên tuyệt đẹp với thác nước hùng vĩ và những cánh rừng bát ngàn. Nơi đây còn nổi tiếng với những cây cầu sống, cầu được tạo từ rễ cây đa cổ thụ, bền vững qua hàng trăm năm. Tuy nhiên, mưa nhiều cũng gây ra không ít khó khăn lũ lụt, sạt lở đất, dịch bệnh và thiếu ánh nắng mặt trời. Bạn có thể tưởng tượng sống ở nơi mà trời mưa suốt cả năm, quần áo không bao giờ khô, nhưng cây cối thì xanh mượt quanh năm không? Nói về sa mạc nóng nhất trên thế giới, chúng ta không thể bỏ qua Dasht-e-Lut ở Iran. Đây là nơi ghi nhận nhiệt độ bề mặt cao nhất từng độ được, lên đến 70,7 độ C, đủ để nướng chín chung chỉ trong vài phút dưới cát nóng. Dasht-e-Lut trải dài gần 430 km, với những con cát khổng lồ, bề mặt đá nhận bóng và những hẻm núi sâu hun hút. Khí hậu cực kỳ khô hằn, gần như không có mưa, độ ẩm thấp đến mức không gì có thể sinh trưởng nổi. Nhiệt độ biến động mạnh trong ngày, ban ngày nóng như thiêu đốt, ban đêm lại lạnh buốt. Dù khắc nghiệt, Dasht-e-Lut vẫn là điểm đến hấp dẫn cho những ai yêu thích khám phá và phiêu lưu. Sa mạc này còn ẩn chứa nhiều bí ẩn về địa chất, với các cấu trúc đá kỳ lạ và vết tích của những dòng sông cổ đại đã khô cạn từ hàng ngàn năm trước. Bạn có sẵn sàng bước chân trần trên cát nóng 70 độ C và cảm nhận sức mạnh của thiên nhiên ở Dasht-e-Lut không? Chúng ta tiếp tục hành trình đến với Verkhoyansk, Nga, một thị trấn nhỏ nằm sâu trong vùng Siberia rộng lớn, nơi nổi tiếng với biên độ nhiệt lớn nhất hành tinh. Đây là một trong những nơi khắc nghiệt nhất mà con người từng sinh sống, nơi mà thời tiết có thể thay đổi đến mức không tưởng, khiến bất cứ ai nghe qua cũng phải kinh ngạc. Ở đây, mùa đông lạnh thấu xương, nhiệt độ có thể xuống dưới âm 67 độ C, mức lạnh đủ để đóng băng mọi thứ chỉ trong tích tắc. Nhưng điều đặc biệt là,
Khi mùa hè đến, nhiệt độ lại có lúc lên đến hơn 30 độ C, biển Verkhoyansk thành một nơi có thể trải nghiệm cả hai thái cực thời tiết chỉ trong một năm. Sự chuyển đổi này không chỉ gây sốc cho du khách mà còn là thử thách lớn đối với người dân địa phương. Chênh lệch nhiệt độ trong năm lên tới gần 100 độ. Đây là biên độ nhiệt lớn nhất từng được ghi nhận trên trái đất, khiến Verkhoyansk trở thành một hiện tượng khí hậu độc đáo mà không nơi nào khác có được. Sự thay đổi này diễn ra nhanh chóng, chỉ trong vài tháng, cảnh vật và cuộc sống nơi đây đã hoàn toàn khác biệt. Verkhoyansk nằm ở vùng Siberia, gần với Oymyakon, nơi cũng nổi tiếng với cái lạnh cực độ, nhưng Verkhoyansk lại có mùa hè khá nóng, điều mà ít ai ngờ tới khi nhắc đến Siberia. Vị trí địa lý đặc biệt này khiến thị trấn trở thành một lò thử nghiệm tự nhiên cho sức chịu đựng của con người trước những biến động khí hậu khắc nghiệt. Người dân Verkhoyansk đã quen với việc trải qua mùa đông dài lạnh giá, bầu trời xám xịt, mặt đất đóng băng cứng ngạc. Họ phải mặc nhiều lớp áo dày, di chuyển cẩn thận trên những con đường trơn trượt và luôn chuẩn bị sẵn sàng cho những cơn bão tuyết bất ngờ. Cuộc sống mùa đông ở đây là chuỗi ngày chống chọi với giá rét, nhưng cũng là dịp để cộng đồng gắn kết, chia sẻ hơi ấm và sự giúp đỡ lẫn nhau. Nhưng chỉ cần đến mùa hè, tuyết tan nhanh, cây cối bừng tỉnh sau giấc ngủ dài, hoa dại nở rộ khắp nơi. Những cánh đồng phủ đầy sắc màu rực rỡ, không khí trở nên ấm áp và người dân lại tận hưởng ánh nắng mặt trời quý giá. Sự hồi sinh của thiên nhiên sau mùa đông dài tạo nên một khung cảnh tuyệt đẹp, khiến Verkhoyansk như biến thành một nơi hoàn toàn khác. Cuộc sống ở đây là một chuỗi thích nghi không ngừng với thời tiết thay đổi liên tục. Người dân phải chuẩn bị nhà cửa, thực phẩm và quần áo cho cả hai thái cực khí hậu. Họ học cách tận dụng tối đa mùa hè ngắn ngủi để trồng trọt, sửa chữa nhà cửa và tích trữ lương thực cho mùa đông khắc nghiệt sắp tới. Sự linh hoạt và kiên cường là bí quyết giúp họ tồn tại qua bao thế hệ. Verkhoyansk còn là điểm đến yêu thích của các nhà khí tượng, nhiếp ảnh gia và du khách muốn trải nghiệm hai thái cực thời tiết chỉ trong một năm. Họ đến đây để nghiên cứu hiện tượng khí hậu độc đáo, ghi lại những khoảnh khắc ấn tượng của thiên nhiên và cảm nhận sự khắc nghiệt cũng như vẻ đẹp kỳ lạ của vùng đất này. Mọi chuyến đi đều là một hành trình khám phá và thử thách bản thân. Mỗi mùa ở Verkhoyansk đều có vẻ đẹp riêng, từ băng tuyết trắng xóa đến đồng cỏ xanh mượt, hoa dài rực rỡ. Sự đối lập mạnh mẽ giữa mùa đông và mùa hè tạo nên những bức tranh thiên nhiên tuyệt mỹ, khiến bất cứ ai từng đặt chân đến đây đều không thể quên được cảm giác choáng ngợp trước sức mạnh của thiên nhiên. Bạn có dám thử sống ở nơi mà hôm nay có thể lạnh dưới âm 60 độ C, nhưng chỉ vài tháng sau lại nắng nóng hơn 30 độ C không? Verkhoyansk không chỉ là minh chứng cho sự kỳ diệu của khí hậu trái đất, mà còn là biểu tượng cho sức chịu đựng và khả năng thích nghi phi thường của con người trước những thử thách khắc nghiệt nhất. Địa điểm tiếp theo chắc chắn ai cũng từng nghe qua. Nam Cực, vùng đất lạnh nhạt trên trái đất, nơi mà cái lạnh dường như không có điểm dừng. Đây là nơi ghi nhận nhiệt độ thập kỷ lục âm 89,2 độ C, gần như không có sinh vật nào sống sót ngoài những loài đặc biệt như chim cánh cụt, hải cẩu và các nhà khoa học dũng cảm. Nam Cực bao phủ bởi lớp băng dày hàng cây số, chiếm tới 70% lượng nước ngọt trên thế giới, là kho dự trữ nước khổng lồ của nhân loại. Gió mạnh, bão tuyết khủng khiếp và ánh sáng mặt trời chỉ xuất hiện trong một vài tháng hè ngắn ngủi, còn lại là bóng tối lạnh lẽo kéo dài triền miên. Các trạm nghiên cứu khoa học là những ốc đảo duy nhất có con người ở Nam Cực, nơi các nhà khoa học sinh sống và làm việc quanh năm. Cuộc sống ở đây cực kỳ đơn giản, mọi hoạt động đều phải tính toán kỹ lưỡng để tránh nguy hiểm, từ ăn uống, di chuyển cho đến việc giữ ấm cơ thể trong điều kiện khắc nghiệt. Dù vậy, Nam Cực lại có vẻ đẹp kỳ lạ với băng tuyết trắng xóa, những tảng băng trôi khổng lồ, ánh sáng cực quang huyền ảo và những đàn chim cánh cực ngờ nghình, tạo nên một thế giới vừa hoang sơ vừa kỳ diệu.